Nằm cuối con đường đông người qua lại, nhà thờ Fatima hiện lên uy nghi với đôi tháp chuông cao vút, một mặt hướng ra khu dân cư, mặt còn lại giáp con sông Sài Gòn nước tràn quanh năm. Công viên nơi đây trở nên hiền hòa, là điểm hành hương lý tưởng cho những ai muốn tìm kiếm sự lắng đọng, bình yên trong tâm hồn. Dù hình thành cách đây chưa phải quá lâu, nhưng Fatima Bình Triệu giờ đây đã chuyển mình trở thành một giáo xứ lớn trong giáo phận, với khoảng 8.500 giáo dân. Đây thật sự là một hồng ân, khác xa thuở hình thành chỉ là vùng đất hoang vu nhiều đồng ruộng. Theo truyền thuyết, vào tháng Hoa năm 1962, phong trào quốc tế tông đồ Fatima tổ chức cung nghinh tượng Đức Mẹ Fatima đi khắp mọi miền đất nước trên thế giới, trong đó có Việt Nam thân yêu của chúng ta. Trong cuộc cung nghinh tượng mẹ đến vùng đất hoang vu gần cầu Bình Triệu bây giờ, xe chở tượng Đức Mẹ bỗng nhiên chết máy. Các thợ giỏi được huy động đến sửa. Sau 2 tiếng đồng hồ coi máy, các toán sửa chữa đều bó tay và nói, xe không hư gì cả, nhưng tại sao không chạy thì chúng tôi không biết. Cha Paulo Võ Văn Bộ, người tổ chức cuộc rước kiệu, xin mọi người lần chuỗi cầu nguyện để xin ý Đức Mẹ. Sau chuỗi 50 kinh, xe nổ máy được, Ngài cầu nguyện, nếu mẹ muốn, chúng con sẽ xây dựng một trung tâm hành hương Fatima tại đây kính dâng mẹ. Xin mẹ giúp chúng con thực hiện ý muốn của mẹ. Sau đó, cha Bộ dò tìm xem ai là chủ khu đất này, một khu đất rất thích hợp cho một trung tâm hành hương. Khu đất rộng 12 mẫu rưỡi, một mặt sát quốc lộ 13 và ga xe lửa Bình Triệu, một mặt có sông bao quanh, trên bến dưới thuyền. Chủ muốn bán chọn khu đất với giá 25 triệu đồng, một số tiền rất lớn thời bấy giờ, nhưng với chọn niềm tín thác vào Đức Mẹ, cha đã mua được miếng đất với sự giúp đỡ của rất nhiều người. Bước đầu, Ngài xây một tượng đài để đặt tượng Đức Mẹ Fatima cao 3 mét. Vào ngày 15 tháng 8 năm 1966, Đức Tổng giám mục Phaolô Nguyễn Văn Bình đến làm phép tượng đài và dâng thánh lễ đầu tiên tại đây. Kể từ đó, giáo dân các nơi lần lượt tìm về bên mẹ, đặc biệt là ngày 13 tháng 10 hàng năm. Hàng hàng lớp lớp người đến đây kính viếng mẹ, tâm sự với mẹ, khẩn cầu cùng mẹ, và khi ra về, họ hân hoan vui sướng như thể mình đã được mẹ ấp ủ yêu thương nâng đỡ. Ngày 8 tháng 12 năm 1966, Đức Tổng giám mục Phaolô Nguyễn Văn Bình đến trung tâm và cử hành nghi thức đặt viên đá đầu tiên xây ngôi thánh đường dâng kính Chúa Kitô và khu nhà tĩnh tâm, cùng với kế hoạch xây một tháp chuông cao 30 mét. Sau khi cha Phaolô xuất ngoại du học và trở về, Ngài tiếp tục công việc xây cất nhà tĩnh tâm tại khu nhà thủy tạ, gồm có 3 nhà lầu, một nhà trệt, nhà nguyện, giảng đường, phòng ăn và nhà bếp. Vào đầu tháng 6 năm 1969, Đức Tổng giám mục đến trung tâm Đức Mẹ Fatima Bình Triệu và làm phép 14 chặng đàn thương khó Chúa Giêsu được xây dựng hai bên con đường dẫn vào trung tâm. Lúc đầu, tượng đài Đức Mẹ đứng ngoài trời mưa nắng, chỉ có mái che dựng lên cho dân chúng đến hành hương cầu nguyện. Khách hành hương mỗi ngày đến mỗi đông, mái che không đủ, nên rất nhiều người phải đứng chen chúc nhau dưới trời nắng gay gắt, hoặc dưới những cơn mưa tầm tã buốt lạnh. Do đó, công trình đền Đức Mẹ đã được khởi công và được xây dựng trong điều kiện thuận lợi. Giáo dân khắp nơi đến kính viếng đều hưởng ứng nhiệt tình, người thì giúp đỡ tiền bạc, người thì phương tiện. Đúng ngày 13 tháng 10 năm 1970, Đức Tổng giám mục đến làm phép khánh thành đền Đức Mẹ và dâng thánh lễ tạ ơn, cầu bình an cho các ân nhân đã giúp công giúp của để hoàn thành công trình lớn lao này. Nhớ lời căn dặn của Đức Khâm Mạng Tòa Thánh Giuse Caprio trước đây, cha Paulo vận động anh em trong ban chấp hành góp công sức và tiền của để xây dựng 6 căn nhà chính và nhà sinh hoạt phụ cùng nhà bếp cho những người giúp việc để chăm sóc các linh mục già yếu đến tuổi về hưu. Hàng tháng số người đến xin tĩnh tâm quá đông nên ngôi nhà tĩnh tâm nhất cũng không đủ chỗ đón tiếp, nhất là các đoàn thể công giáo đến hội họp học hỏi liên tục. Cha Paulo quyết định xây dựng ngôi nhà tĩnh tâm thứ hai lớn hơn. Đồng thời, Ngài vẫn tiếp tục xây dựng công trình Thánh đường dâng kính Chúa Kitô. Đến ngày 13 tháng 10 năm 1970, ngôi đền đã hoàn thành và được Đức Cố Tổng giám mục đến chủ sự nghi lễ khánh thành. Như vậy, ngôi Thánh đường dâng kính Đức Mẹ được đưa vào sử dụng 3 năm thì nhà thờ Chúa Kitô vua mới được hoàn tất. Nét đặc biệt của giáo xứ Fatima Bình Triệu là các ngày hành hương từ 13 tháng 5 cho đến 13 tháng 10 hàng năm. Hàng ngàn giáo dân từ khắp nơi đổ về hành hương kính viếng Đức Mẹ, đông đảo nhất là ngày 13 tháng 10. Theo dự đoán, trong tương lai, giáo xứ Fatima Bình Triệu sẽ lại là một trung tâm hành hương lớn của giáo dân Việt Nam. Giáo dân về đây hành hương ngày càng đông, nhu cầu về một ngôi nhà thờ mới, rộng lớn hơn, bề thế hơn, xứng hợp với một vị trí là một trung tâm hành hương của Việt Nam, là một điều mà ai cũng từng trông đợi. Qua thời gian,
Ngôi Thánh đường xuống cấp lên ngày 13 tháng 11 năm 2010. Đức Hồng Y Phạm Minh Mẫn lúc bấy giờ chủ sự thánh lễ đặt viên đá đầu tiên xây dựng lại. Qua hơn 6 năm, nhà thờ mới với kích thước 50 m x 35 m có sức chứa 1.500 người được khánh thành trong sự hân hoan của nhiều người trên khắp các vùng miền. Năm 2017 mang nhiều nghĩa đối với giáo xứ Fatima Bình Diệu khi đánh dấu chặng đường tròn 40 năm thành lập, và đặc biệt hơn, ngày 25 tháng 3 năm 2017, Đức Tổng giám mục Paulo Bùi Văn Đọc đã chủ tế thánh lễ cung hiến ngôi thánh đường giáo xứ. Hiện nay, Trung tâm Hành hương Fatima Bình Diệu nằm trong địa bàn của giáo xứ Bình Diệu, hạt Thủ Đức, tọa lạc tại số 58 đường số 5 khu phố 2, phường Linh Trung, quận Thủ Đức. Mặc dù cuộc sống phố thị bận rộn, nhưng từ ngày đầu thành lập đến nay, truyền thống đọc kinh liên gia theo từng xóm giáo vẫn được bà con duy trì một cách đều đặn. Ngoài việc mọi người cùng quây quần dung mẹ lời kinh, thì đó là còn dịp giúp thắt chặt thêm tình thân, tạo sự gắn bó cộng đoàn.